Tiếp nối sự thành công dòng son Gila Long Lip Cream đỉnh đám, Gila cho ra mắt bộ sưu tập Gila Plumping Lip Serum. Dòng son Velvet Teen độc đáo với một tổng thể concept hoàn toàn mới lạ trên thị trường. Dự án được đội ngũ Gila ấp ủ suốt 18 tháng hy vọng sẽ đem đến khách hàng một trải nghiệm hoàn toàn khác biệt. Bộ sưu tập lần này lên màu chuẩn chỉnh với chất son Velvet Teen hoàn hảo từ lần G-son đầu tiên chứa serum giúp nuôi dưỡng và tái tạo độ đàn hồi cho môi, giữ môi mềm mịn. Thiết kế thân son hình trụ tròn, kiểu trong mờ vừa không bám vân tay, vừa nhìn thấy được màu son bên trong. Phần nắp son được mạ màu vàng gold mắt sáng, trên đỉnh nắp có logo Gila được khắc tỉ mỉ. Đặc biệt nắp có khớp khóa chắc chắn, khi vặn sẽ nghe tiếng tách để đảm bảo son được vặn kín, không bị khô cũng không bị đục. Về phần cọ son thì vẫn là thiết kế quen thuộc đầu cọ vắt chéo, giúp điều tiết lượng son lấy ra và viền môi cũng rất dễ dàng. Lông cọ khá mềm phù hợp với chất son Velvet Teen nhiều dưỡng hơi lỏng, khi di son trên môi cũng khá mềm mại và tán son đều nhanh. Công dụng nổi bật: Plumping, tạo độ căng mọng cho đôi môi nhờ vào công thức độc quyền chứa hai thành phần volufilin và tinh dầu bạc hà, bổ sung 40% tinh chất serum. Khả năng cấp ẩm suốt 8 tiếng tinh chất thấm nhanh, nuôi dưỡng và tái tạo độ đàn hồi cho môi, giữ môi mềm mịn. Chất son Velvet Teen hoàn hảo. Chất son Velvet Teen lướt nhẹ trên môi, mềm mịn cho hiệu ứng bán lì, mọng nước nhưng không dính và nặng môi. Độ bám màu từ 4 đến 6 tiếng. Lên môi dễ tán, tạo hiệu ứng loang màu đẹp. Son có màu gì sẽ cho lớp stain màu đó. Nhờ công thức Plumping độc quyền, chứa hai thành phần volufilin, chiết xuất rễ cây chi mẫu và tinh dầu bạc hà, bơ hạt mỡ, nước, glycerin, đôi môi nàng sẽ ấn tượng hơn với hiệu ứng glow siêu chuẩn. Bảng màu son. Bộ sưu tập có tone màu kinh điển nhưng không hề lỗi mốt. Son dễ sử dụng và phù hợp mọi tone da châu Á. Lip Plumper, serum dưỡng căng mọng môi. Trong bộ 7 cây son thì đây chính là serum dưỡng môi căng mọng không màu. Vừa có thể sử dụng là lớp dưỡng môi mềm mịn, vừa là lớp base hỗ trợ lớp son màu lên đều đẹp chuẩn sắc. Màu 01, Athena, nâu cam, caramel. Giúp gương mặt của các nàng thêm tươi sáng và tây hơn vài phần. Đồng thời, tông da cũng sáng hồng hơn đáng kể. Nếu đã quá quen với son đỏ, son hồng và muốn có màu son đổi gió thật sự thì giờ là lúc bạn nên dành sự chú ý cho son nâu cam caramel. Màu 02, Venus, đỏ đất. Son màu đỏ đất mang trong mình tông màu đỏ huyền thoại nhưng lại thời thượng và cuốn hút hơn nhờ sự kết hợp với tông màu nâu trầm ấm. Màu 03, Hestia, nâu sô cô la. Màu son là chất dẫn sáng tạo cho rất nhiều phong cách trang điểm khác nhau, giúp vẻ ngoài rạng rỡ, năng động và trẻ trung. Màu 04, Hera, đỏ gạch. Màu son vừa quyến rũ vừa nóng bỏng lại pha chút gì đó lãng mạn và thanh lịch. Sắc son không quá gây chú ý mọi người nhưng cũng không khiến nàng bị lu mờ. Đó là một vẻ đẹp rất riêng và rất cuốn hút. Màu 05, Artemis, đỏ cam cháy. Màu son được kết hợp hoàn hảo từ sắc cam ấm áp pha chút sắc nâu và sắc đỏ trầm ấm. Tất cả đã tạo ra một màu sắc mới lạ, pha cách mà không kém phần duyên dáng đáng yêu, tôn lên vẻ đẹp đầy cá tính. Màu 06, co, nâu đỏ. Có thể coi đây là màu son quốc dân khi phù hợp với rất nhiều loại da, nhiều phong cách trang điểm khác nhau. Dùng son nâu đỏ đánh lỏng môi hay phun môi đều danh điệu và nổi bật cá tính.